Chào tất cả các cô chú anh chị và các bạn đã trở lại với kênh của Băng Lê Hòn Sơn. Tiếp tục hôm nay Băng Lê Hòn Sơn xin chia sẻ video đường xuống cảng Gạch Giá ra đảo Hòn Sơn. Có rất là nhiều các bạn đến khu du lịch Kiên Giang, và đặc biệt là những bạn mà đi trải nghiệm, thích trải nghiệm tiến đảo đó, chiến đảo như Phú Quốc, Hòn Sơn hay là Nam Du, nhưng mà có rất là nhiều bạn là chưa biết cảng ở Gạch Giá nó chỗ nào và nó như sao, cho nên các bạn có nhiều khi đi phải trễ giờ. Tại vì nếu mà các bạn đi chỉ cần sơ sức mà không biết đến đây thì các bạn đi rất là muộn là nó sẽ trễ giờ cao tốc. Tại vì giờ cao tốc nó đi, nó quy định thí dụ như đúng 7 giờ 30 là 7 giờ 30, mà đúng 6 giờ 30 là 6 giờ 30, cho nên các bạn đi nó hay có bị trễ. Thì hôm nay mình mới chia sẻ cái video là các bạn nhìn thấy nè, đây là cái khu cảng này gọi là cảng Gạch Giá. Cảng Gạch Giá thì nó chia ra các tuyến là đi Hòn Sơn, đi Phú Quốc, và đi Nam Du, đi Hòn Tre. Nó gồm có những cái cảng nó để số 1, số 2, số 3. Thì thường á, các bạn xuống tới đây rồi thì các bạn xem trong vé của mình, nó không có để xuống cảng nào, nhưng mà các bạn sẽ nhìn theo tàu. Ví dụ như nó để súp Bê Đông 2 hay là để súp Bê Đông 10, súp Bê Đông 4, súp Bê Đông 6 gì đó, thì các bạn xem mà từng thứ tự từng cảng. Thông thường thì Nam Du thì nó hay là cảng số 1, Hòn Sơn là cảng số 2, Phú Quốc là cảng số 3, nhưng mà cũng có tùy theo nó thay đổi các bạn, chứ nó cũng không có nhất thiết là phải là đi cái cảng đó suốt. Cho nên các bạn đến khu cảng Gạch Giá thì các bạn nên lưu ý và đi cho nó phù hợp. Thì mời tất cả các bạn xem video của Băng Lê Hòn Sơn. Cái nhà đây gọi là cống Sông Kiên, đường 3 tháng 2, chạy thẳng cuối đường 3 tháng 2 là có cống Sông Kiên. Các bạn chỉ cần ghé bên tay phải, nó có 2 cổng ghé. Cổng này là cổng ra nha, nhưng mà thường mình chạy thêm chừng 100 mét nữa cái nó có cái cổng vào. Nghĩa là ở đây nó chia ra 2 cổng, cổng vào và cổng ra. Thì mình chạy xuống thêm 100 mét nữa là có cái cổng vào, còn đây cái cổng ra. Thì trước tiên đây là cái cảng số 1. Cảng số 1 là chạy cho khách thường là chạy đi Nam Du. Thông thường khách đi Nam Du là tất cả tập trung là xuống cảng số 1. Có nhiều khi ra những cái ngày lễ Tết đâu đó thì có thể nó có sự thay đổi, chứ còn thông thường mấy ngày thường là cảng số 1 là dành cho khách chạy Nam Du. Đây, ở đây có tất cả tổng cộng là 3 cảng. Trước tiên mình chia sẻ đó là cảng số 1. Cảng số 1 thì thông thường là chạy Nam Du. Thì cỡ 5 giờ rưỡi là bắt đầu khu này là du khách đến là chưa sàn vé. Thì đúng 6 giờ là tất cả là đều xuống tàu. Tùy theo chiếc, có chiếc chạy 6 giờ, chiếc chạy 6 giờ 30. Thường chạy Nam Du là tàu đi 6 giờ, Hòn Sơn cũng có tàu đi 6 giờ, có khi 6 giờ rưỡi. Tùy theo cái tàu mình đi, mình đăng ký vé. Thì hiện tại ở cảng này thì nó rất là nhiều tàu đi Hòn Sơn. Chẳng hạn như tàu Super Đông nè, rồi Lenin là tàu mới. Ngoài ra nó có thêm tàu Ngọc Thành, tàu Hòa Bình. Mỗi một cái chiếc tàu nó đều có chạy Hòn Sơn và Nam Du. Ăn thua mình đăng ký theo cái tàu thôi. Đây cả nhà, đây là cảng số 2 nha. Cảng số 2 hiện tại thì bây giờ khách đang xuống. Thông thường xuống đây thì vé và thẻ căn cước là mình phải cầm theo. Thì khi mà xuất vé là phải có thẻ căn cước. Thẻ căn cước với cái vé tàu đúng tên của mình đó. Là cảng số 2. Cảng số 2 này là thường là chạy là Hòn Sơn là gì? Sơn là thông thường là xuống cảng số 2 hết. Ông anh mình nè, xuống nó gửi đồ Hòn Sơn. Ví dụ như các bạn có gửi đồ Hòn Sơn thì đó thì xuống đây nhà này luôn. Bên này là cách đây cũng khoảng tuần các bạn ơi. Thì có tàu mới chạy Hòn Sơn, đó là hãng tàu Lenin. Lenin thì thường bữa nay thì xuống cảng số 3 nè, chứ thường cảng số 3 nè. Số 3 này là Phú Quốc, mà sao bữa nay cái tàu mới này là ưu tiên tàu mới này là xuống cảng số 3 nè. Còn đi Phú Quốc với Hòn Tre thì bên đây nha các bạn. Bên đây là Phú Quốc với Hòn Tre nè. Đây, chia sẻ luôn. Đây cảng này là tàu cano dành chạy cho Hòn Tre. Mình lại đây là mình đi ra Hòn Tre.
một hồi nữa thì có người lên đó người ta bán vé, chỗ 2 cây nó đậu có người bán vé. Rồi như các bạn nhìn thấy mấy cái tàu lớn đó, tàu lớn như tàu Thành Thới đó, tất cả là xuống bên kia. Bên kia, qua bên kia nó có đường đi thẳng xuống luôn, đó là phà Thành Thới, là đi ra Phú Quốc. Khu đi Phú Quốc là đi tàu 2 tầng như thế này đó, có thể là chạy xe được luôn á. Đây bên đây là tàu chạy Phú Quốc nè. Lenin này tàu mới xuống cảng cách đây cũng khoảng 2 tầng, hơn tầng, chạy chuyên là Hòn Sơn. Cho nên các bạn đến cái khu du lịch đảo Hòn Sơn mà trước bạn các bạn đi ra Kiến Đảo á, thì các bạn nên nhớ cái cảng này. Cảng này mình có chia sẻ rồi đó các bạn. Khu thường là xuống đây thì nó có 3 cảng, cảng số 1, cảng số 2, cảng số 3. Rồi ngoài ra là nó có cảng đi Phú Quốc. Phú Quốc là nó có riêng biệt luôn nha. Riêng biệt cái cách bên đây là đi Phú Quốc. Những cái chiếc tàu phà đó, nó gọi là phà Thành Thới. Nó có thêm mấy chiếc tàu đỏ như thế này nè. Đây để mình cho các bạn xem chiếc tàu đỏ chạy Phú Quốc nè, FF chạy Phú Quốc. Mấy cái tàu lớn, tàu đỏ là chạy Phú Quốc FF. Và ngoài những cái chiếc chạy Phú Quốc là tàu đỏ này, nó còn có thêm là phà này nè, phà gọi là phà Thành Thới. Phà Thành Thới này thì chở xe 4 chỗ luôn nha, xe Honda xe 4 chỗ thì nó chở được hết. Còn như cái cảng hồi nãy mình có chia sẻ là cảng số 1, cảng số 2, số 3 đó là thông thường là đi Nam Du với Hòn Sơn. Còn đặc biệt một điều, Hòn Tre. Đây cả nhà thấy là tàu nó để dưới Hòn Tre nè, là mấy cái tàu này nó chạy Hòn Tre nha. Đảo Hòn Tre chạy có nửa tiếng là tới. Đây là đảo Hòn Tre thì cái chiếc cano nhỏ như thế này đây. Khi mà xuống tàu đó, mình ngồi đúng theo cái vị trí số ghế của mình, chẳng hạn như đây là 5 thì nó bao gồm cả ABC, rồi bên đây là 6 thì nó bao gồm ABC, cho nên mình ngồi đúng vị trí. Thì xuống có nhân viên tàu hướng dẫn cho mình ghế ngồi, quan trọng là ngồi đúng vị trí là ok. Như mấy anh chàng đẹp trai này đây, mấy anh chàng đẹp trai này xuống ngồi đâu đó gọn gàng ngăn nắp. Thì trong khoảng thời gian tàu chạy ra khoảng 20 phút là nó mở cửa bên trên cho mình lên, mình check in, mình selfie thoải mái vô tư. Bến này các bạn ơi, tới giờ chuyển bến nha. Chạy động cơ là 2 máy luôn. Tàu khá dài. Xuất bến là đúng 6:30 các bạn, đúng 6:30 là xuất bến.
tàu này vừa ra là có tàu khác đến liên tục. Tàu đỏ FS này là chạy Phú Quốc, cảng số 3 vừa rời xong rồi là tới tàu khác vô liên tục đi đến các bạn. Xuống tàu là mình ngồi đúng theo cái vị trí số ghế nha các bạn. Quan trọng là đúng ngồi đúng theo vị trí số ghế. Tàu rất là khang trang, có nhà vệ sinh rồi luôn nha. Đây là phía sau này cái nhà vệ sinh nam, nhà vệ sinh nữ là đầy đủ. Đây, nhà vệ sinh nam, nhà vệ sinh nữ. Tàu rất là đẹp, mấy anh nhân viên rất là lịch sự luôn, nói chuyện rất là đáng yêu. Với thiết kế tàu 2 thân, nội thất sang trọng, hệ thống ghế ngồi massage cao cấp và đội ngũ tiếp viên chuyên nghiệp, chúng tôi cam kết sẽ mang đến sự thoải mái. Đây là cái không gian bên dưới, hồi mình sẽ lên trên mình chia sẻ không gian bên trên. Đây cả nhà, đây là tầng trên này cả nhà. Tầng trên nó có phòng VIP luôn rồi. Đây là phòng VIP đó bên trong. Đây phòng VIP đây. Phòng VIP là 300.000 một vé. Đây gọi là phòng VIP rồi các bạn. Phòng VIP này nó có cái massage luôn nha. Nó có 10 chức năng massage. Thì giá phòng VIP là 300. Mình muốn trải nghiệm phòng VIP thì thêm 130.000 nữa. Tại vì cái vé thường là nó 170. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chỉ có 10 phòng VIP thôi. Phòng VIP ngồi thì lý tưởng. Tầng trên cũng vé thường là 170, trong kia là phòng VIP. Các bạn lưu ý khi tàu khởi hành khoảng chừng 20 phút là người ta sẽ mở lên tiếng trên vậy nè, để cho khách lên hút thuốc rồi check in và selfie, để là nhìn biển hay là ngắm biển gì đó. Khi mà tàu ra chạy khoảng 15 đến 20 phút đó các bạn, thì mình lên trên bon, mình lên ở phía sau nó có mở cửa cho mình lên để mình check in và selfie. Đây là các bạn có thể nhìn thấy nè, ở trên bon tàu thì các bạn là check in selfie là thoải mái vô tư. Thì tàu chạy ra khoảng 20 phút thì nhà tàu mới mở cửa ở cho phía sau cho mình lên, thì các bạn lên đây để check in là selfie thoải mái vô tư thôi. Ê, 4 chàng trai đâu quyết luôn. Xuống đây khi mà xuống tàu các bạn thì mấy em chụp ảnh là vô tư thoải mái luôn, chụp in selfie là vô tư. Mà tới đảo rồi nè, tới một đảo rồi nè, đảo Hòn Tre, chạy cỡ 30 phút là tới đảo Hòn Tre. Đây cả nhà, này gọi là đảo Hòn Tre nha. Đảo Hòn Tre là trung tâm của huyện Duyên Hải. Huyện Duyên Hải thì nó bao gồm là 4 xã Hòn Tre, xã Lại Sơn là Hòn Sơn của mình đó, và Nam Du thì ở ngoài nó có 2 xã, Nam Du và An Sơn nó có 2 xã. Đây gọi là cào đôi nha các bạn. Nếu các bạn là những người chưa từng đến đảo Hòn Sơn và chưa được trải nghiệm du lịch biển, đi trên những chuyến tàu cao tốc như thế này, thì các bạn tranh thủ sắp xếp liên hệ với mình qua số điện thoại 0963 892 181 để mình sẽ hướng dẫn cho các bạn đặt phòng rồi đặt vé đi cao tốc. Đây là các bạn nhìn thấy nước nó trong, còn hồi nãy ở trong mà lúc mà tàu chạy ra khoảng 20 phút đó là nó còn ở Hòn Tre, nước nó cạn cho nên nó đục.
Còn mỗi khi mà chạy từ Hòn Tre ra khoảng thêm 10 phút 15 phút nữa là nó ra cái đường nước xanh. Ra cái đường nước xanh thì các bạn mà chụp ảnh selfie thì các bạn thấy rất là đẹp luôn. Các bạn nhìn thấy thêm cái đường điện lưới quốc gia kéo từ huyện An Minh, An Biên ở bờ ra đảo các bạn, với tổng diện tích dài là 22 cây số. Tổng số trụ điện là 48 trụ, mỗi trụ điện là cách nhau là 500 mét. Từ cảng Rạch Giá các bạn ra tới đảo Hòn Sơn thì ngồi trên tàu khoảng thời gian hơn 1 giờ đồng hồ, thì nó khoảng 1 tiếng 15 phút hoặc là 1 tiếng 30 phút tùy theo cái thời tiết. Nếu mà gặp biển lặng gió im thì các bạn đi mất thời gian nó khoảng 1 tiếng cho đến 1 tiếng 15 phút. Còn nếu mà gặp thời tiết xấu xấu thì các bạn chạy mất thời gian nó cũng khoảng 1 tiếng 30 phút, thì tùy theo cái hãng tàu. Chẳng hạn như các bạn đi tàu Super Đông, tàu Hòa Bình hay là tàu Ngọc Thành thì tất cả thì nó nằm cỡ tiếng 15 phút hết. Nếu mà các bạn đi những cái chiếc tàu mà 2 tầng như chiếc tàu Thạnh Thới chạy Phú Quốc đâu đó, lâu lâu nó cũng có tăng tải nó chạy, thì mình những cái tàu đó thì nó chạy mất thời gian 30 phút. Thì khi mà lên tàu thì các bạn sẽ được check in và selfie trên biển, giữa biển đại dương mênh mông, mà các bạn đi trên một chiếc cao tốc để các bạn chụp một vài tấm ảnh lưu niệm trong một cái chuyến đi thì rất là tuyệt vời các bạn. Cho nên các bạn là những người nào chưa từng trải nghiệm du lịch biển, chưa từng đi Hòn Sơn thì các bạn nên sắp xếp thời gian và liên hệ với mình qua số điện thoại Zalo 0963 892 181 để được tư vấn và hỗ trợ cho các bạn cách thức đặt vé và ra đảo Hòn Sơn. Thì ở đây mình có phục vụ nhà nghỉ luôn các bạn, phục vụ nhà nghỉ rồi câu cá thuê xe. Nếu mà các bạn có nhu cầu thì liên hệ với mình. Cái nhà chạy hơn 1 giờ đồng hồ thì tới giờ cũng tập cảng Hòn Sơn các bạn ơi. Mình có chia sẻ video cảng Rạch Giá ra đảo Hòn Sơn. Đến đây cũng nói lời chia tay. Cảm ơn các cô chú anh chị và các bạn xem video. Nếu các cô chú anh chị và các bạn xem video thấy hữu ích, cũng xin các cô chú anh chị và các bạn đăng ký ủng hộ kênh để giúp cho mình có động lực. Xin chào và hẹn gặp lại những lần video tiếp theo. Đây là cảng Hòn Sơn nha, là tới đảo Hòn Sơn.